là hồ Cá Trê Vàng này ngang cả nhà, để mình quay mình chia sẻ cho bà con xem. Đang đi tìm hả cha chú? À, gió. Hôm nay Cá Trê Vàng đó, không tìm mà chú vuốt rồi, đau lòng chiến sĩ. Hồ này là toàn Cá Trê Vàng này, cá lớn lớn chắc là 6 con ký hả chú? À, 5 con 6 con. Có một mình làm chủ ao luôn. À, nay làm Nay chủ một hồ. mình làm chủ ao luôn. Một mình làm chủ ao. Không ai, có mình tôi làm cầm thôi. Mấy bạn đâu rồi? Đi nhậu xỉn hết rồi. Nhậu không làm đi chứ. Đây thẳng vào tỉnh lộ 10 á. Giờ có bực kinh vòng lên cái. Ăn không? Lai rai à? Có thả đâu, có thả đâu. Thả gì cá còn hết trời em, tại không ăn. Thả xuống nhiều nó quậy hư hư nước là chết nữa. Nhiều mình không ngon chứ gì. Sao chiều nay không có rảnh hả? Trời ông ơi, níu đó. đau lòng chiến sĩ chưa? Ông níu là ông vậy á. Dịch thoải mái không? Đã không? Ông già có thí giấy lắm chứ. Không. Kiến. Ăn kiến à? À, giờ chịu ăn kiến à. Này ngày nào mình cũng câu hết trơn sao ăn hết hả chú? Ăn gì nổi. Thấy ớn cái bà luôn. Từ bữa câu giờ tôi chưa đụng một con. Mà nó chết ngày 5 con, 5 con. Hai nước ngoài. Sao chú không mần bỏ tủ lạnh? Nhà không có mần á. Để rộng cái hồ mà hồ mà hồi đó mình nói hai cái chuồng heo đập ra rồi cá để cho nít tắm á. Dạ. Lót gạch mèo để rộng rộng vậy mà mỗi lục bình này vô mà không chết. Hai chuồng heo chạy như mấy cái chuồng chưa? Lớn. Lớn để nó tắm chuồng heo bự á. Cái đó là chú xài nước gì cho nó ở nước gì? Nước máy, nước giếng mà lên. Chứ không dám lấy nước tên. À, nước tên nó có cái... Có chất trì. À, nó có chất tẩy. Nó có lo. À, lo, lo tẩy. Chứ nước lên vô mấy cái thùng nước để cho 2 ngày nó nhớt, dính bám vô cái thau nhớt, cái chặt à, dạ. Đóng dành á. Có cái giếng riêng nào đó khoan nước sạch thải mấy mét á. À, để đâu có dám bỏ để luôn, nó có gì luôn. Chuyển nhà. Nhà không ai làm cá hết rồi cũng bất tiện quá ha, phải làm nó phải khô cũng được. Không ai làm đó, nó làm đi, kêu cho ai cho đi, mới đem đi đâu thả đi vậy. À. Alo, coi rậu, coi mới giờ chạy về để coi tính lợi, rồi giờ chạy ra Vĩnh Lộc á, rồi coi cái nào 6 mét rồi á.
Rồi nay mấy bả chiều